Sau đây là kết quả xổ số thành phố Hồ Chí Minh thứ hai ngày 8 tháng 1 năm 2024. Giải 8 trị giá 100.000 đồng, các vé tận cùng mang số 3, 4. Giải 7 trị giá 200.000 đồng, các vé tận cùng mang số 3, 6, 4. Giải 6 trị giá 400.000 đồng, các vé tận cùng mang số 1291, 6519, 9477. Giải 5 trị giá 1 triệu đồng, các vé tận cùng mang số 1739. Giải 4 trị giá 3 triệu đồng, các vé tận cùng mang số 47010, 75728, 77917, 43266, 20000, 90849, 88409. Giải 3 trị giá 10 triệu đồng, các vé tận cùng mang số 27891, 06501. Giải nhì trị giá 15 triệu đồng, các vé tận cùng mang số 01689. Giải nhất trị giá 30 triệu đồng, các vé tận cùng mang số 08276. Giải đặc biệt trị giá 2 tỷ đồng, các vé tận cùng mang số 03727. Xin nhắc lại, giải đặc biệt trị giá 2 tỷ đồng, các vé tận cùng mang số 03727.